Với những công nghệ bảo mật mới, tội phạm trong thanh toán sẽ giảm. Ngân hàng nhà nước cùng các đơn vị liên quan, các bộ ngành sẽ phối hợp để đưa ra các giải pháp khuyến khích thanh toán không dùng tiền mặt, đồng thời đảm bảo an toàn bảo mật cho người dùng, giảm tội phạm trong thanh toán không dùng tiền mặt. Ông Phạm Tiến Dũng, Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, phát biểu kết luận hội thảo nâng cao bảo mật, an toàn giao dịch không tiền mặt ngày 14 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh. Hội thảo do vụ thanh toán, vụ truyền thông, Báo Tuổi Trẻ phối hợp với Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia, Sở Công Thương thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan tổ chức ngày 14 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh. Đây là một sự kiện trong khuôn khổ Ngày không tiền mặt 2024. Ông Phạm Tiến Dũng trân trọng cảm ơn Phó Thủ tướng Lê Thành Long đã dành thời gian tham dự hội thảo. Đây là sự động viên khích lệ ngành ngân hàng, Báo Tuổi Trẻ để tiếp tục hành trình con đường chuyển đổi số cũng như thanh toán không dùng tiền mặt. The conference was organized by the Department of Payment, Department of Communication, Tuổi Trẻ Liverpool, in the coordination with the National Payment Joint Stock Company, Department of the Industry of Trade of Ho Chi Minh City, and the related unit to the 14 in Ho Chi Minh City, even within the framework of the Day 2024 program. Đặc biệt, hội thảo có sự tham gia và phát biểu của Bộ trưởng Bộ Tài chính và các đơn vị liên quan, các ngân hàng trong và ngoài nước, chuyên gia ngân hàng và bảo mật cho thấy sự quan tâm rất lớn về thanh toán không tiền mặt, cũng như là các giải pháp bảo an toàn trong thanh toán. Hội thảo khuyến khích cần chấm dứt điểm tín dụng để đề phòng giả mạo. Quyết định 2345 xác thực sinh trắc học với người chuyển tiền là rất quan trọng để bảo mật tài khoản khách hàng. Đó là nếu không may chúng ta bị lấy mất thông tin, tội phạm có thể bị chiếm thiết bị. Nhưng với việc áp dụng quyết định 2345 khi giao dịch thì phải so khớp, xác thực khuôn mặt thì không thể so sánh khuôn mặt trên hồ sơ gốc. Như vậy, tội phạm không thể lấy được tiền của chủ tài khoản. In the particular, the conference has a participation and the speeches of the Minister of Finance and the related unit, domestic and the foreign banking and security expert, showing great interest of payment, cardless as well as solution to the ensure payment safety